Nga được biết đến là một đất nước có thời tiết khắc nghiệt với độ lạnh khủng khiếp và cũng là một đất nước rộng lớn, xinh đẹp và ẩn chứa rất nhiều điều thú vị. Hôm nay, xin mời các bạn cùng với bọn mình khám phá xem ở Nga có những câu chuyện thú vị gì nha. Đất nước Nga có diện tích bề mặt khoảng 17 triệu km2, gấp 50 lần diện tích đất liền Việt Nam và lớn hơn cả sao Diêm Vương với diện tích là 16,6 triệu km2. Diện tích khổng lồ là như thế nhưng đến 70% lại là băng tuyết. Có diện tích lớn nhất trên thế giới và trải dài cả hai châu lục đã khiến nước Nga có đến 9 múi giờ. Điều này ảnh hưởng rất nhiều đến hoạt động kinh tế và chính trị ở đây. Trước năm 2013, người Nga không hề coi bia là thức uống có cồn. Mỗi người Nga tiêu thụ lượng bia rất lớn mỗi ngày. Ước tính mỗi năm có đến 500.000 người chết vì các bệnh liên quan đến bia rượu. Trung bình mỗi ngày có đến 9 triệu người sử dụng tàu điện ngầm để di chuyển, nhiều hơn tổng lượng người dùng ở London và New York cộng lại. Ít có ai biết rằng hồ Karachay có màu xanh thẳm mê hoặc này lại là hồ nước giết chết bất kỳ ai đứng gần đó lâu hơn 5 phút. Sở dĩ có sự nguy hiểm này là do hồ nước này nằm trong phạm vi gần nơi sản xuất hạt nhân, có mức độ rò rỉ phóng xạ rất cao. Sự mất cân bằng giới tính ở Nga thể hiện qua số lượng phụ nữ nhiều hơn nam giới khoảng 11 triệu người. Cụ thể vào năm 2019 thì cứ 1.000 người đàn ông ở Nga thì có đến 1.154 phụ nữ. Theo dự đoán, nó sẽ còn tăng mạnh trong những năm tiếp theo. Nước Nga có ngôn ngữ thiểu số ít nhất trên thế giới. Ngôn ngữ ấy là tiếng Tersami. Hiện tại chỉ có 2 người trên bán đảo Kola sử dụng thứ tiếng này. Bảo tàng lớn nhất của Nga là Hermitage ở Petersburg, là cơ quan làm việc của khoảng 70 chú mèo. Chúng được nuôi để bảo vệ đồ đạc trong bảo tàng khỏi sự phá hoại của loài chuột. Nga có dân số nhập cư cao thứ hai trên thế giới, có khoảng 12 triệu người nhập cư vào Nga. Đứng thứ hai trên thế giới chỉ sau Mỹ 46 triệu người. Moscow là thủ đô của Nga và là thành phố lớn nhất châu Âu, khoảng 13 triệu dân. Các tờ tiền giấy của ngân hàng nước Nga có dấu nổi tiện cho người khiếm thị. Được coi là siêu cường năng lượng, nước này có trữ lượng rừng lớn nhất trên thế giới và các hồ của Nga chứa xấp xỉ 25% lượng nước ngọt không đóng băng của thế giới. Đất nước có nhiệt độ thấp nhất trên thế giới có người ở đó là vùng Oymyakon. Ngày 6 tháng 2 năm 1933, trạm thời tiết ở đây đã ghi nhận nhiệt độ xuống đến âm 67,7 độ C. Nếu bạn lái một chiếc xe phủ đầy bụi bẩn đi khắp nước Nga, nguy cơ rất cao bạn sẽ bị cảnh sát tuyết còi, nhất là nếu biển số xe của bạn nhìn mãi không thấy đường. Một trong các lý do người Nga được gọi là ngố đó là vì vào năm 1908, đội tuyển Olympic Hoàng gia Nga đã tới London trễ mất 12 ngày và không kịp tham gia Thế vận hội. Lý do được đưa ra là nước Nga vẫn chưa thèm đổi sang sử dụng Tây lịch, vì vậy họ mặc định ngày tổ chức sự kiện được tính theo lịch cũ. Thậm chí đến thời điểm này, khoảng 1/3 người Nga vẫn còn tin mặt trời xoay quanh trái đất. Mặt khác, có nhiều ông Nga ngố giàu sụ còn có sở thích thuê xe cứu thương giả để đi cho nhanh, đỡ phải đợi đèn đỏ. Rượu vodka là loại rượu vô cùng phổ biến ở Nga và nhiều nước trên thế giới. Tên của loại rượu này xuất phát từ Voda, trong tiếng Nga có nghĩa là nước. Đường sắt dài nhất trên thế giới là tuyến đường sắt xuyên Siberia trải dài gần như khắp nước Nga. Đây là tuyến đường sắt đơn dài nhất trên thế giới với tổng chiều dài là 9.289 km, bắt đầu từ Nga và sang châu Á. Người Nga thường treo thảm trên tường. Thói quen này bắt nguồn từ quá khứ khi tường nhà ở đây được làm rất mỏng. Việc treo thảm trên tường nhằm ngăn tiếng động từ nhà hàng xóm hay nhằm cách âm. Kỷ lục sinh nở đó là vào thế kỷ thứ 18, một bà mẹ Nga may mắn đã cho ra đời cùng lúc 16 cặp sinh đôi, 7 lần sinh 3 và 4 lần sinh 4, tổng cộng là 69 người con trong vòng 40 năm với cùng một người chồng. Vào thế kỷ thứ 19, Alaska từng là một trung tâm buôn bán sầm uất của Nga. Vào ngày 30 tháng 3 năm 1876, Nga đã bán Alaska cho Mỹ với giá khá rẻ là 7,2 triệu USD, tương đương 4,74 USD trên 1 km2. Sau khi mua Alaska, Mỹ kiếm lợi lớn từ nguồn mỏ vàng và khoáng sản. 50 năm sau khi mua Alaska, số tiền Mỹ kiếm được đã gấp 100 lần tiền bỏ ra. Alaska là bang có diện tích lớn nhất nước Mỹ và mật độ dân cư khá thưa thớt. Tiếng Nga không phải là ngôn ngữ nói duy nhất, đất nước Nga rộng lớn đến nỗi có 35 ngôn ngữ chính thức tại các vùng miền địa phương khác nhau. Sovka là ngọn núi lửa đang hoạt động lớn nhất trên thế giới, chiều cao của ngọn núi là 4.850 m. Nga phân cách với Mỹ chỉ vỏn vẹn 4 km, đó là khoảng cách giữa đảo Rachmaninoff Nga và đảo Washington Mỹ ở eo biển Bering. Khách sạn Astoria ở Petersburg là nơi Hitler dự định sẽ mở một bữa tiệc ăn mừng hoành tráng một khi chiếm đóng được thành phố.
Người nước ngoài đến Nga phải chấp nhận việc trả phí vào cổng cao hơn người Nga bản địa tại nhiều địa điểm du lịch. Ước tính có khoảng 50% cảnh sát Nga nhận hối lộ. Cảnh sát Nga vốn nổi tiếng với việc thường xuyên kiểm tra đột xuất các thủ tục giấy tờ của người nước ngoài. Mặc dù tình trạng này đã được cải thiện trong vài năm gần đây, nhưng tốt nhất khi đến Nga, bạn hãy luôn mang theo giấy tờ tùy thân bên mình. Nga có tham vọng xây dựng siêu xa lộ gần 20.000 km, khoảng 12.400 dặm để nối liền Đại Tây Dương và Thái Bình Dương. Ngày 30 tháng 6 năm 2013, Tổng thống Nga Putin đã ra sắc lệnh cấm nói, kể, truyền bá về cộng đồng LGBT với trẻ em. Ai vi phạm sẽ bị bắt và khởi tố hình sự. LGBT dường như vẫn là một điều rất cấm kỵ ở đất nước này. Kể từ năm 1959, các nhà khoa học Nga đã bắt đầu thuần dưỡng cáo tuyết và biến chúng trở thành vật nuôi trong nhà vì có nhiều tính chất giống loài chó. Trước đây, dưới sự trị vì của Peter Đại Đế vào thế kỷ thứ 16, có một loại thuế gọi là thuế nuôi râu. Bất cứ ai để râu trong thời kỳ này đều sẽ phải nộp thuế. Theo các nhà địa lý, nước Nga có ít nhất 15 thành phố không tên và cũng chẳng ai biết chúng ở nơi nào, kể cả người Nga bản xứ. Nước Nga có tới 8.400 vũ khí nguyên tử, nhiều hơn bất cứ quốc gia nào. Trong văn hóa nước Nga thì nếu như bạn được tặng mẩu bánh mì bằng muối thì đó chính là sự chào đón thể hiện sự nồng hậu từ nơi này. Bạn sẽ phải đáp trả họ bằng cách hôn mẩu bánh mì và ăn một chút để thể hiện lòng cảm kích đối với món quà được tặng này. Thủ đô của Nga nổi tiếng là nơi có nhiều tỷ phú hơn bất kỳ thành phố nào trên thế giới. Số tỷ phú trên thế giới có mặt tại thủ đô Moscow của Nga hiện tại là 79 người. Người Nga rất mê tín, khác hẳn với suy nghĩ của một đất nước phương Tây có chủ nghĩa vô thần. Tuổi thọ trung bình của nam giới ở Nga là 63 tuổi, thấp hơn cả đàn ông ở Bắc Triều Tiên hoặc Iran. Trong khi đó, tuổi thọ trung bình của phụ nữ ở Nga lại đến 75 tuổi. Làng Daga được biết đến trong giới du lịch Nga khi sở hữu một nghĩa địa bí ẩn, được mệnh danh là thành phố của người chết. Trên một trong những ngôi mộ tại đây có dòng chữ được viết bằng sơn màu đỏ. Hãy nhìn chúng tôi bằng tình yêu, chúng tôi từng giống như bạn, và bạn cũng sẽ giống như chúng tôi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Nếu có thắc mắc gì xin hãy để lại bình luận ở bên dưới để bọn mình cùng giải đáp nhé. Và cũng đừng quên like, chia sẻ những kiến thức hữu ích này đến bạn bè, cũng như là bấm đăng ký kênh để theo dõi những sản phẩm tiếp theo nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và ủng hộ kênh Tìm Hiểu Quanh Ta.